Mình biết là mình nên ngủ ở trên chuyến bay này để tránh jet lag. Nhưng mà trước đó mình ngủ được có 2-3 tiếng thôi. Với lại nó cũng đã qua giấc rồi nên là mình không thể nào ngủ được. Nên là mình quyết định mình sẽ đan len. Và đây là cái khăn mình đang làm cho ba của Andy. Thì chập chờn 13-14 tiếng ở trên máy bay. Thì cuối cùng tụi mình cũng đã đến Incheon Airport. Tụi mình đi lên food court và kiếm một cái gì đó nhẹ để ăn. Hình như cái dĩa này là jeokbokkeum với lại canh bò, nhưng mà nó cũng không ngon lắm nên là mình mua thêm một dĩa gan chân nữa, nhưng mà nó cũng không ngon luôn. Nói chung là đồ ăn sân bay mà. Thế là tụi mình leo lên máy bay cỡ chừng 2 tiếng rưỡi thì cuối cùng tụi mình đã đáp ở Haneda Airport. Mình lấy đồ, mình di chuyển xuống rồi tụi mình bắt taxi này nọ về đến khách sạn thì cũng đã rất là trễ và tụi mình get unready và lúc đó cũng đã gần 3 giờ sáng và tụi mình phải đi ngủ ngay để đến ngày hôm sau. Thì hôm nay mình đi chợ cá nên mình sẽ có cái giỏ con cá này. Đây là wasabi tươi. Có rất là nhiều thể loại đồ ăn ở chợ nhưng mà mục tiêu hôm nay của tụi mình đó chính là ăn kaisendon. Uni chutoro ikura. Hai. Soup, Japanese soup. Okay. Whale meat hay là ebi, shrimp, kaisendon, uni egg, tuna, and salmon roll. Also, Actually, raw meat, not a raw fish. Yeah. Mình đã từng ăn sashimi rất là nhiều nhưng mà đúng thật là đồ tươi ở Nhật có một cái gì đó rất là khác biệt nha mọi người. Thịt cá voi nó ăn không giống cá mọi người, nó rất là giống thịt. Nhưng mà món mình ấn tượng nhất ngày hôm nay là tôm và kaisendon. Thịt otoro rất là ngon. Trứng cá nữa, trứng cá không hề mặn. the salmon roll is different. It's not salty, right? Hello. It's good. Alright. It's okay. I don't like it as much as the mango. Tango? You like the tango more? Đây là tiệm matcha đầu tiên, nó có tên là Matcha Stand. Do one double shot ice matcha latte? Like sugar? No sugar. No sugar. Vì đây sẽ là ly matcha đầu tiên trong ngày, nó sẽ quyết định coi là ngày hôm nay sẽ là một ngày tốt hay là một ngày không được suôn sẻ. It's good. Còn đây chính là Andy's type of matcha. Đây là chai mà Andy đã mua ở trong 7-Eleven. Chai này khi mà lắc nó lên nó sẽ chuyển thành màu xanh lá và nó sẽ có vị matcha. Thì mình cũng đã thử thì nó uống giống như là usucha vậy đó. Nó không có tệ nhưng mà nó cũng chỉ là một vị trà xanh thôi. Berry matcha.
Thì mình đứng đợi ở cái tiệm matcha thứ hai này gần 1 tiếng đồng hồ. Thì khi mà đi vào thì mình sẽ được chọn menu ở bên ngoài như thế này. Can I do no sugar premium matcha latte ice? Yeah, regular one. Yeah, just one. Matcha latte ice, like no sugar. No sugar. Thì khi mà bước vào bên trong, tụi mình sẽ thanh toán và tụi mình sẽ đi qua cái người mà sẽ khuấy matcha cho mình. Thì đây cũng là lần đầu tiên mà mình được xem đánh matcha trực tiếp ở Nhật Bản luôn. Mình cảm thấy rất là tuyệt vời. Họ rất là take time để đánh matcha của mình. Kiểu như hồi đó giờ mình chỉ tự pha matcha uống, và tất cả những gì mình học nó đều là qua video, xong rồi tụi mình học theo visually thôi. Nhưng mà thật sự đây là lần đầu tiên mình thấy người ta đánh trước mặt mình cảm thấy rất là thích và mình cảm thấy rất là xúc động. Xong rồi mình không biết, nhưng mà cái ly này nó ngon hơn cái ly đầu tiên nữa. Nó nutty hơn, nó đậm hơn. Mình thật sự cảm giác là người ta cho nhiều matcha hơn. Mình nghĩ rằng phải dùng hơn 5 grams matcha so với cái tiệm đầu tiên. Và nó rất là ngon, nó rất là đậm, đúng như kiểu của mình thích luôn. Ladies, so here's your premium matcha latte with milk. Just mix it well. You know what's crazy? What's crazy? I like it better than the first one. Really? Crazy. Wow, it's so strong. You like it? Yeah, but it kind of like tastes like bean. Đi dạo một vòng cỡ 1 tiếng hơn thì tụi mình đi metro để đến Teamlab Planets Tokyo. Đây là một bảo tàng nghệ thuật, kỹ thuật số và tương tác, nơi mà mình sẽ hòa mình vào các tác phẩm như là nước, ánh sáng, hoa, đèn, âm thanh các kiểu. Chắc hẳn các bạn cũng đã từng nghe câu Japan is living in 2050 rồi đúng không? Nhưng mà khi vào đây mình mới cảm thấy câu này rất là make sense, vì tất cả các không gian ở đây đều được tạo nên từ con người nha mọi người. Kiểu như là nó rất là đẹp, nó rất là hùng vĩ theo một cách nhân tạo. Ban đầu khi mà mình nghe diễn tả trên mạng thôi thì mình nghĩ đây sẽ là nơi mà các em nhỏ rất là thích. Nhưng thực sự khi vào thì chính mình cũng phải wow luôn. Tụi mình đã ở đây hơn 3 tiếng đồng hồ. Nói chung là mình rất là thích. Mình chấm trải nghiệm này 9/10. Mình biết khi mà các bạn search nên làm gì ở Tokyo thì đây sẽ là một trong những lựa chọn được pop up. Và mình biết nghe nó rất là touristy, nhưng mà các bạn nên thử một lần. Mình nghĩ nó xứng đáng, mình nghĩ nó rất là dễ thương. Sau đó thì Andy hỏi mình có muốn đi xem tượng nữ thần tự do không. Thế là tụi mình đi đến Shiokaze Park ở Odaiba. Và đúng thật là có tượng nữ thần tự do ở đây. Nhìn nó mắc cười ha mọi người. Kiểu như nó nhỏ hơn mà nó thấp hơn rất là nhiều. Thì khúc này là khoảng 6 giờ chiều. Trời vẫn chưa tối hẳn nên đi dạo rất là thích. Ở đằng xa các bạn có thể thấy đó chính là Rainbow Bridge. Và đây là cảng Tokyo. Đi một khúc nữa thì tụi mình thấy có một cái bãi cát nhân tạo ở đây. Và có rất nhiều các bạn học sinh, mình nghĩ là cấp 2, cấp 3. Chắc là vừa tan trường vì lúc đó là 6 giờ. Tụi mình bất giác đứng nhìn mấy bạn đó chơi đùa, chạy tới chạy lui dọc nước. Kiểu lâu rồi mình mới thấy một điều gì đó thật đơn giản và hồn nhiên. Và nó làm cho mình cảm thấy thiệt là già. Tóm lại là mình rất là thích bữa tối hôm đó. The fun is they trying to run into cold water, push each other to cold water. Maybe.
I see. Sau đó thì cũng đói bụng rồi nên là tụi mình đi đến Akihabara để ăn tối. Tối hôm nay thì tụi mình sẽ ăn gyukatsu. Và ở ngoài nó sẽ có một cái lớp chiên xù mỏng như thế này. Mọi người sẽ có một cái bếp than nhỏ người ta cho như thế này và mọi người sẽ tự nướng ngắn hay là dài tùy theo cái độ chín của thịt mà mọi người muốn. Và họ có kiểu như là 4-5 loại sốt kèm với salad và cơm để cho mọi người ăn kết hợp cùng. Và oh my god, nó rất là ngon. Và đây phải nói là thịt bò ngon nhất mà mình từng ăn. Cái sự ngon ở đây không phải là vì cái nhà hàng này nó làm ngon, mà là cái chất lượng của thịt bò và cái sự mềm của nó làm mình nhớ mãi. Yeah, đây là cái thịt bò ngon nhất mà mình từng ăn. Và tráng miệng sẽ là một cục warabi mochi như thế này. Bữa ăn này rất là ngon, mình rất là thỏa mãn. 10 trên 10. Thì trên đường về tụi mình có ghé ngang vào Family Mart, tại vì có một món mà tụi mình đã rất là muốn ăn từ tối hôm qua đến bây giờ. Đó chính là oden. Thì oden là một loại món ăn đường phố rất là nổi tiếng, giống như ở Việt Nam mình là cá viên chiên vậy đó. Ở bên Nhật thì họ còn bầu chọn ra hàng năm là cái loại oden nào là được người Nhật yêu thích nhất. Thì ở đây oden được bán rất là rộng rãi trong các cửa hàng tiện lợi. Nhưng mà Andy nói là Andy thích nước súp của Family Mart. Thì may sao đó vẫn có đủ tất cả các loại cơ bản nên là tụi mình đã mua mỗi loại một miếng. Oh, daikon is the best one. You have to go. それから厚揚げね。はい。厚揚げ10個。はいどうも。ありがとうございます。Wow. Mustard. Củ cải. That's your favorite? Very soft. Sounds called hatpe. You said it's like a foamy fish cake? Chica. Yeah. Day 2. Đây sẽ là nơi mà tụi mình ăn sáng ngày hôm nay. メニューを変えていってもいいですか？あ、大丈夫ですよ。はい。
morning and takoyaki at night. Sau đó thì tụi mình dạo chơi ở Shibuya nguyên một ngày luôn. Tụi mình đi chụp photo booth, tụi mình đi coi đồ shopping, tụi mình uống matcha, tụi mình lượn tất cả các con hẻm ở Shibuya. Mình có một cái hẹn rất quan trọng vào lúc 5:30 chiều. Thì cái hẹn đó là gì thì mọi người sẽ đón xem nha. I got my drink, lemony, yogurty flavored. I got mentaiko scripture. I'm so excited. That's interesting. How's it? Oh, it's very strong. It's very strong. This one will pair so well with drinks. I got Family chicken from Family Mart. So it's like a big chicken nugget. I think they all have these chicken. I heard Family Mart chicken is good. I think it's chicken thigh. It's not chicken nugget, it's chicken thigh. It's very juicy. Juicy. There's juice coming out of it. So datomaki. I had a datomaki before at 7-Eleven. This one has a scallion and soy sauce added to it. Yes. Let's try it. This one's better than the one I had last time. It's more natto-y. It's soft-boiled egg. It's not hard-boiled egg. It has this eggshell, but somehow it's salty inside. Orange. I don't know why, but orange is better than yellow. If I live in Japan, I would eat this every day. Và bây giờ đã đến lịch hẹn quan trọng nhất của ngày hôm nay. Đây chính là chị Kaori, người mà sẽ chụp cho mình và Andy một bộ hình ở Shibuya ngày hôm nay. Khoảng đâu đó 6 tháng trước, khi mà mình vẫn còn đang plan coi là ngày nào mình làm gì ở Nhật, thì mình lướt trúng được một cái TikTok hay là một cái Instagram Reels. Thấy một bạn ấy đã book một người street photographer, và mình rất là thích cái màu ảnh đó. Mình đã tìm vào Instagram, nhưng mà ở trên bio thì mình thấy chú đó nói là chú ấy đã fully book trong vòng 6 tháng tới. Vẫn nhắn tin, tại vì 6 tháng tới thì vẫn là tháng 12. 2-3 tuần trôi qua mình vẫn không thấy trả lời, thì mình mới nói oh my god, chắc là sẽ khó được chụp với chú đó rồi đây. Lướt xem những cái bài của chú đó và mình lướt follower của chú đó thì mình thấy post một bài có chị Kaori ở trỏng, và hình như chị ấy nằm trong cái group chụp hình của chú đó. Thì mình thấy cái màu ảnh của chị hiền hơn chú đó một chút, nhưng mà vẫn nằm trong cái style mà mình muốn. Mình vẫn rất là thích các tác phẩm của chị, nên là mình nhắn tin cho chị để book. Khi mà gặp chị thì chị không nói được tiếng Anh, chị chỉ nói được cỡ 10-20% thôi, nhưng mà mình cứ cầm điện thoại mình dịch ra liên tục là em muốn có một bức hình như thế này, xong rồi em muốn ở địa điểm này. Và chị rất là dễ thương, chị cứ nói ok bây giờ đèn xanh một cái là chạy ra nhanh thiệt là nhanh nha, và chị sẽ chạy ngược lại để chụp rồi này nọ. Xong rồi mình cũng nói là mình muốn chụp với lại đồ ăn vặt, thì chị dẫn mình tới 7-Eleven và mình muốn chụp với cái gloves mà mình với Andy cầm. Xong rồi chị cũng hướng dẫn cho mình, chị cũng nói là làm này làm kia, cứ thoải mái. Nói chung là buổi chụp hình diễn ra rất là dễ thương. Chị trả hình cho mình, hình như chị trả hình cho mình khoảng 1 tuần sau đó hay là một vài ngày sau đó gì đó, và hình turn out rất là đẹp. Rất là cảm ơn chị Kaori, chị rất là dễ thương. Đây là những bức ảnh.
とこれお願いします。Thank you. Milky ones and the creamy one. 哇 so good It's so good. so refreshing Really? You like this one more? I like bomb I told you the we're just Late. thisこちらが茶碗蒸し、こちらがさつま揚げ、こちらがグリルスパニッシュマカロン、こちらがエノラマッシュルーム。It's a scallop. this one is mushroom Looking forward to that one. it's fatty It's very crispy. Pasta ジャパニーズでも中トロ、ミディアムパティ、あ、はい。これ with わさび。 finished the wasabi the wasabiありがとうございます。お願いください。 Let's go.
have this over your rice. Strawberry sauce. Inside the Japanese use some lemon sauce. So white chocolate mousse. Right. In the middle, it tastes as a yuzu sherbet. Sherbet in the middle. Our hotel, AK, Asakusa. How can they get in there and sit? Everyone has to get out. Wow! Hey, hello, pick me up. Please come hold of too long. Yeah, I'm not danger. 3, 2, 1. Whoa! Okay, let's go. 2, 1. Whoa! I say taco. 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 Is it my happiest day ever? アクエリアスのこの段ボールに入れた状態で。そう。Today's special. 結構お願いします。Mình phải dùng từ đây là cái tiệm a hole in the wall shop, có nghĩa là nó cũ rích mà nó nhỏ xíu luôn mọi người. Thì hôm nay tụi mình rất là vui, tối nay tụi mình muốn uống một chút. Cái tiệm này nó giống như là một tiệm speak easy mà đầu bếp có cái gì trong tủ lạnh là sẽ đem ra cho mình ăn vậy đó mọi người. Nhưng mà đây là một tiệm takoyaki và là một cái bar nhỏ. Thì tụi mình order một phần takoyaki và một phần Today Special. Mà cái chú đó còn không biết Today Special là cái gì, nên là chú đó phải tự sáng tạo ra những gì chú ấy có. Thì chú ấy đưa cho tụi mình một cái cá hồi với lại rong biển, với lại wasabi, với lại một cái giống như là củ cải muối vậy đó, ăn chung với nhau. Thì nó cũng không tệ nhưng mà không phải là ngon nhất. Nhưng mà mình nghĩ cái đặc biệt ở đây là tất cả những người tới đây ăn đều biết chú đầu bếp, và kiểu như họ tới để trò chuyện với chú sau giờ làm, uống một vài ly. Tụi mình ngồi ở quán cỡ chừng 30 phút thì tụi mình phải đi về, tại vì nửa đêm 12 giờ sẽ là chuyến tàu cuối cùng. Và mình cũng đã khá mệt rồi, tại vì hôm nay mình ra ngoài rất là sớm mà mình còn làm tùm lum tà la thứ hết. Nên là hẹn mọi người ở ngày thứ 3 nha. Food was all good. Food was success day 2. Are you excited? Yeah. Wow, this weather with my ramen for today was a good idea. Thank you. Garlic smell is crazy. Wow, the garlic smell is actually so Crazy. mine's so creamy. Very garlic.
Oh, it's different. It's different. It's different. Noodle is very firm. It's good. I found the difference with yours and mine. You have a thinly sliced cashew. You have chopped. Chopped cashew. Oh. I want to try the mentaiko. Let me try Wow. the memma. But if you mix it up, it gives a little bit spicy and salty. Best ramen. Best tonkotsu ramen ever had. Oh, thank you. I still have so much. Wow, it's a new dish. It's not like overly salty, Oh. even when we combine things together. Like, My opinion, for tonkotsu ramen, I don't think it can get any better than this. Wow, you finished it. I finished my broth. Next stop. Sau khi ăn xong thì tụi mình cũng có đi vòng vòng khu Harajuku để xem có gì shopping không. Vì coi như hôm nay là ngày cuối cùng tụi mình ở Tokyo. Mặc dù 2 ngày tới, ban đêm thì tụi mình vẫn sẽ về Tokyo để ngủ, nhưng mà ban ngày tụi mình sẽ đi ra ngoại thành. Nên hôm nay coi như là cơ hội cuối cùng. Những ngày qua mình đã nhìn thấy những gì và mình đã nén lại, thì hôm nay sẽ là cơ hội cuối cùng để mình mua. One ice matcha latte. Ice matcha. Better. Wow. Tony's Pizza. Vâng, đây chính là lý do chính mình muốn đến Musashino ngày hôm nay. Đó chính là Tony's Pizza. Mình thấy mọi người nói bác năm nay đã 87 tuổi và bác vẫn làm pizza bằng tay để cho mọi người thưởng thức. Và tiệm của bác rất là vibey, rất là vintage. Và ở đằng xa có thể thấy tàu metro chạy ngang qua, rất là đẹp, rất là dễ thương. Nhưng mà khi tụi mình vào thì có một anh phục vụ chạy ra nói với tụi mình là các bạn có thể nào quay lại lúc 6:30 không? Thế nên là tụi mình took time, tụi mình đi dạo vòng vòng. Inokashira Park có một cái hồ ở giữa rất là đẹp, rất là dễ thương. Và tụi mình cũng có dịp ngồi ăn 2 cái bánh mà tụi mình đã mua ở cái local bakery vừa rồi. Nói chung là đi dạo rất là vui và cảnh rất là đẹp. Nhưng mà khi mà tụi mình đi dạo xong thì lúc đó cũng khoảng 6:30 thì mình có tính quay lại. Nhưng mà mình có cảm giác trước đó là giống như là mình không có duyên ăn ở đây vậy đó mọi người. Kiểu như là mình thấy bác khỏe là mình thấy cũng vui rồi. Nhưng mà mình có cảm giác bây giờ 6:30 rồi mà mình quay lại thì bác phải nướng pizza cho tụi mình ăn nữa, thì mình thấy hơi ngán, hơi quải. Nên là mình thấy thôi chắc là mình không có duyên ăn ở đây. Nhưng mà không sao, nhìn thấy bác khỏe, nhìn thấy bác làm pizza hồi nãy thì mình cũng
cũng đã rất là vui rồi. Thế nên là bạn nào có dịp đến Musashino mà ăn Tony Pizza thì hãy cho mình biết là có ngon không nha, và chúc bác có nhiều sức khỏe. Get new wallet. Oh, different color. はい Mm. Please. I think we got good one. Oh. Good stuff. I think it is right. Mm. はい、キスヒトス、プレートヒトスね。This bread is so soft. The mushroom. Kisu. But yours is very juicy. Wow. Can you try that? No, here.